Xin kính chào quý vị. Bối cảnh khách quan chung của tháng 1 năm 2023 có kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán tất yếu khiến cho xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam giảm so với cùng kỳ năm trước. Riêng xuất khẩu thủy sản giảm gần một nửa, chỉ đạt 456 triệu đô la. Còn có một lý do quan trọng khác là lạm phát, suy thoái kinh tế khiến cho đơn hàng từ các thị trường chính sụt giảm mạnh. Xuất khẩu tất cả các dòng sản phẩm chính đều giảm sâu từ 30 đến 60% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, xuất khẩu cá tra giảm mạnh nhất 61%, tôm giảm 55%, xuất khẩu cá ngừ giảm 43%, mực bạch tuộc giảm 32%. Xuất khẩu thủy sản sang các thị trường chủ lực đều sụt giảm mạnh 30 đến 66%, trong đó xuất khẩu sang Mỹ giảm nhiều nhất 66%, Trung Quốc giảm 54%, EU giảm 48%, Nhật Bản giảm 32%, Hàn Quốc giảm 29%. Biến động kinh tế, chính trị, tình trạng lạm phát hàng hóa và thực phẩm đã và đang tiếp tục ảnh hưởng đến nhu cầu tiêu dùng cũng như kế hoạch kinh doanh tại các thị trường, nhất là những thị trường lớn của thủy sản Việt Nam như Mỹ, EU, Nhật Bản, Trung Quốc. Năm 2023, lạm phát toàn cầu được dự báo giảm, nhưng vẫn là rủi ro lớn nhất đối với các nhà kinh doanh nhập khẩu và là gánh nặng với người tiêu dùng, nhất là các hộ gia đình có thu nhập thấp. Sự trở lại của thị trường Trung Quốc được cho là cơ hội lớn, nhưng sức tiêu thụ và nhập khẩu hàng hóa của Trung Quốc cũng có thể gây ra biến động mạnh đối với thị trường năng lượng, tài chính, tiền tệ thế giới. Có thể nhiều ngân hàng ở các nước lớn sẽ tăng lãi suất, ảnh hưởng lớn đến các nhà nhập khẩu. Tuy nhiên, các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản Việt Nam luôn năng động, linh hoạt, lựa chọn cho mình những lối đi phù hợp trong mọi điều kiện khó khăn từ thị trường cũng như là khó khăn từ nguồn cung nguyên liệu trong nước. Trong bức tranh xuất khẩu có phần khiêm tốn của tháng đầu năm, đã có những thay đổi đáng chú ý. Trong khi xuất khẩu sang các thị trường lớn giảm mạnh vì đơn hàng ít, thì đã có sự chuyển dịch sang các thị trường nhỏ, thị trường ngách và ghi nhận các mức tăng trưởng đột phá về doanh số. Ví dụ, xuất khẩu sang Israel tăng 17%, sang Indonesia tăng 8%, sang Cameroon tăng 15%, sang Lào tăng 21%, sang Chile tăng 7%. Ngay trong khối EU, hầu hết các nước thành viên đều giảm từ 30 đến 60% nhập khẩu thủy sản Việt Nam, nhưng vẫn có những thị trường nổi bật với mức tăng 435% như Phần Lan. Xuất khẩu sang Ba Lan cũng chỉ giảm nhẹ 1%, sang Ship giảm 5%. Các sản phẩm xuất khẩu cũng được đa dạng hóa và có nhiều loài được các thị trường tăng mạnh nhập khẩu trong tháng qua. Trong khi xuất khẩu tôm nói chung giảm, thì xuất khẩu tép, còn gọi là ruốc, tăng 18%. Xuất khẩu cá nục tăng 81%, cá đồng tăng 44%, cá hoki tăng 147%, cá lù đù tăng 493%, cá trôi tăng 167%, hàu tăng 11% và ốc tăng 107%. Lạm phát là thách thức nhưng cũng là cơ hội cho nhiều loài thủy sản có giá hợp túi tiền với người tiêu dùng thu nhập thấp. Quan trọng là có doanh nghiệp nắm bắt được sự thay đổi của thị trường để thích ứng và có chiến lược phù hợp. Từ quý cuối năm 2022, nhiều doanh nghiệp rơi vào khó khăn vì đơn hàng giảm hoặc là không có đơn hàng. Tuy nhiên, trong tháng 1 vẫn duy trì được hơn 700 đơn vị tham gia xuất khẩu thủy sản. Những doanh nghiệp tôm và cá tra hàng đầu đều bị sụt giảm từ 40 đến 70% doanh số xuất khẩu so với cùng kỳ năm ngoái. Tuy nhiên, vẫn có một số doanh nghiệp có mức tăng trưởng dương trong tháng 1 như Công ty Cổ phần Thực phẩm xuất khẩu Trung Sơn Long An tăng 4%, Công ty Trung Sơn Hưng Yên giảm nhẹ 3%, Công ty Việt Cường tăng 51%, Công ty Mariso Việt Nam tăng 21%. Quý 1 năm nay, xuất khẩu thủy sản có thể vẫn thấp hơn khoảng 15 đến 20% so với cùng kỳ năm ngoái. Sau các hội chợ thủy sản quốc tế vào tháng 3, tháng 4, cùng với lại sự thích ứng và bùng nổ của thị trường Trung Quốc, cũng như là sự điều chỉnh chiến lược của các doanh nghiệp thủy sản Việt Nam, hy vọng là xuất khẩu sẽ hồi phục dần từ quý 2 trở đi. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm.